Đời bể khổ, ta có quyền không khổ. Thân buộc ràng, ai nhốt được hồn mây. Em đừng mãi loay hoay tìm chỗ đứng, cần hỏi mình rằng phải sống làm sao. Vẫn có đấy những người trong thầm lặng, cúi xuống tận cùng mà hồn lại thanh cao. Đời lắm lúc vui cũng làm ta khóc, mà buồn tên vẫn khiến rộ môi cười. Hạnh phúc đến từ những điều bình dị, trong chập trùng mưa nắng giữa buồn vui. Đời đau khổ vì biến thành nô lệ, cho hồn ma bóng quế những phù hư. Người nghèo khó dẫu tiền rừng bạc bể, còn ta giàu dù túi chẳng một xu. Em đừng mãi đi xa tìm hạnh phúc, hãy yên ngồi nhận diện ở chung quanh. Có đôi lúc thiên đường và địa ngục chỉ cách nhau bằng một sợi tơ mảnh. Đời bể khổ, ta có quyền không khổ. Thân buộc ràng, ai nhốt được hồn mây. Lòng thanh thản niềm vui tìm bến đỗ, khổ vì ước hẹn kiếp lưu đày. Thôi đừng mãi băn khoăn tìm lẽ sống, lý tưởng là tưởng có lý thôi em. Sống tỉnh thức giữa chập trùng ảo mộng, hạnh phúc theo hơi thở đến bên thềm. Người thông minh biết nắm bắt cơ hội, biết khi nào nên ra tay. Còn người trí tuệ biết khi nào nên buông tay. Vì vậy, cầm lên được là thông minh, nhưng bỏ xuống được là trí tuệ. Người thông minh thể hiện thế mạnh của mình ra ngoài, tức bộc lộ hết tài năng. Người trí tuệ để người khác thể hiện thế mạnh, còn họ âm thầm lặng lẽ làm. Ví dụ, trong một bữa tiệc, người thông minh bận nói không ngừng, vì vậy họ giống cái ấm trà. Người trí tuệ bận lắng nghe người khác nói, thế nên họ giống cái tách trà. Nước trong ấm rốt cuộc cũng phải rót vào tách mà thôi. Thông minh là một loại khả năng sinh tồn, còn trí tuệ lại là một dạng cảnh giới của sinh tồn. Trên thế giới có rất nhiều người thông minh, nhưng rất hiếm người có trí tuệ. Ngay cả Socrates được công nhận là người trí tuệ cũng tự thấy rằng nếu xét theo yêu cầu về trí tuệ thì bản thân ông cũng là người vô tri. Người thông minh thường không chịu được sự thiệt thòi, nhưng người trí tuệ thường có thể chịu thiệt. Người thông minh luôn có thể bảo toàn lợi ích của mình khi làm việc với người khác. Ví dụ như khi kinh doanh, người thông minh luôn có thể thu về lợi nhuận, còn người trí tuệ sẽ không theo đuổi việc thu lợi nhiều nhất mà đặt lợi ích của người khác lên hàng đầu. Thế nên có khi sẵn sàng bù tiền. Người trí tuệ biết rằng không mất thì sẽ không được. Người thông minh chú ý chi tiết, người trí tuệ chú trọng tổng thể. Người thông minh thường phiền não nhiều, thường mất ngủ, qua đời sớm vì nhạy cảm hơn người bình thường. Người trí tuệ có thể rời xa phiền muộn, đạt đến mức độ không vui vì được, không buồn vì mất. Vì vậy, người trí tuệ ăn ngon ngủ yên, sống thọ. Người thông minh có khát vọng thay đổi người khác để người khác làm theo ý mình. Người trí tuệ thường thuận theo tự nhiên. Vì vậy, người thông minh thường có những quan hệ căng thẳng, còn người trí tuệ thường có những quan hệ hòa nhã hơn. Thông minh đa số là trời sinh, có được do di truyền, còn trí tuệ dựa nhiều vào tu tập, rèn luyện. Thông minh có thể giúp ta có được nhiều tri thức, trí tuệ khiến ta có văn hóa. Vì vậy, một người càng có nhiều tri thức thì càng thông minh, còn người càng có nhiều văn hóa thì càng trí tuệ. Thông minh dựa vào tai và mắt, tức tai thính, mắt tinh. Trí tuệ phụ thuộc vào tâm hồn, tức tuệ do tâm sinh. Thông minh có thể mang đến tiền tài và quyền lực, trí tuệ có thể mang đến niềm vui nội tại. Vì thế, nếu cầu tài thì chỉ cần thông minh là đủ, còn nếu muốn thoát khỏi phiền muộn thì cần có trí tuệ. Vậy bạn muốn làm người thông minh hay làm người trí tuệ? Xưa có bầy khỉ nọ lội xuống hồ vớt trăng, vớt mãi hoài chẳng được nên mặt mày nhăn nhăn. Lắm khi mình giống khỉ tìm hạnh phúc trần gian, đôi tay vừa chạm tới,
mộng vàng vỡ tan. Trăng nghìn thu vẫn đẹp, vì không thuộc về ai. Hồn khát khao chiếm hữu, trăm năm nỗi đau dài. Ta một đời ngây dài, chạy đua với mặt trời, vừa thấy bờ hạnh phúc, hoàng hôn phủ xuống đời. Danh lợi tình mộng mị, tờ đáy nước trăng ngà, lặng chìm trong mê hoặc, nên ngàn đời xót xa. U mê thành kiếp khỉ, chúi xuống dòng đảo điên. Ai giật mình ngước mặt, vầng trăng xưa hiện tiền. Những câu thường nhắc bên lòng. Có những việc hôm nay ta thấy lớn, ngày mai nhìn lại chẳng có gì đáng kể. Năm nay chuyện ấy quan trọng, sang năm sẽ trở thành thứ yếu. Chuyện vĩ đại đời này, đời sau người ta gọi là truyền thuyết. Bạn đang xem video trên kênh YouTube Sống Vui Mỗi Ngày. Trên đời có một số việc không phải ta không để tâm, mà có để tâm cũng không làm được gì hơn. Đừng mong cầu mọi người đối xử với mình đặc biệt, cũng chẳng nên hy vọng họ sẽ bớt đi những toan tính. Giữa người với người có thể gần, cũng có thể xa. Giữa việc với việc có thể phức tạp, cũng có thể giản đơn. Giữa tình cảm với nhau có thể sâu, cũng có thể cạn. Trong cuộc sống, có người nói ít làm nhiều, cũng có người chỉ biết hoa tay múa chân. Bạn không nên quá bận lòng về người khác, chỉ cần quản tốt việc của chính mình. Mọi việc còn lại hãy thuận theo nhân duyên. Có một số việc vừa phân trần trắng đen đã trở thành quá khứ. Có một số người ta giận hờn vài ngày đã trở thành dĩ vãng. Có những nỗi đau vừa cười lên đã tan thành bọt nước. Có những hoàn cảnh nhờ chịu chút thương đau mà trở nên kiên cường. Đức Phật từng nói rằng với người không có duyên, bạn nói bao nhiêu lời cũng là thừa. Còn khi đã hữu duyên với nhau thì chỉ cần bạn xuất hiện thôi là đã có thể đánh thức mọi giác quan của họ. Cuộc sống không có nếu như hay giá như, chỉ có kết quả và hậu quả. Đời mình như thế nào là do bản thân lựa chọn, người khác không thể quyết định thay. Chúng ta nhiều nhất cũng chỉ là câu chuyện của một người. Vì thế trong cuộc sống hay trong công việc, nếu gặp chuyện bất như ý, hãy nói với bản thân rằng hôm nay sẽ qua đi, ngày mai rồi cũng đến. Cho nên hãy buông bỏ tất cả để bắt đầu ngày mới. Trưởng thành rồi, bạn sẽ biết cách lấy nụ cười đối diện với tất cả. Chỉ cần luôn làm tốt những việc của bản thân, như làm những việc cần làm, nuôi dưỡng lòng chân thành, khoan dung với mọi người, nghiêm khắc với bản thân, giữ gìn sự lương thiện, đi con đường chánh hạnh, mỗi ngày sống trong tâm niệm biết ơn. Mọi việc còn lại hãy thuận theo nhân duyên vận hành. Trao gửi chân tình mới có được chân tình. Nhưng mặt khác, ta rất dễ bị tổn thương nặng nề khi trao gửi chân tình nhằm người hư tình giả dối. Đôi khi lãnh đạm không phải là vô tình, mà chỉ là một cách để tránh khỏi bị tổn thương. Giữ khoảng cách mới có thể bảo vệ chính mình, nhưng nhiều khi giữ khoảng cách quá sẽ khiến ta vĩnh viễn cô đơn. Không có nửa bên kia 100%, chỉ có 50% của hai người hợp lại thành cặp vợ chồng hoặc một cặp nhân duyên 100%. Khi giao tiếp, đừng mong muốn hết thảy mọi người đều nghe theo quan điểm của mình, vì đó là thái độ của bản ngã và là nguồn gốc phát sinh kiêu mạn. Người hiểu ta thì ta không cần giải thích. Người không hiểu ta, ta lại càng không cần giải thích, bởi họ không hề muốn nghe ta. Vì thế, giải thích vĩnh viễn là thừa thải. Một đời luân lạc
ưu phiền, tháng năm lòng nặng bao niềm âu lo. Từ đâu ai đã buộc cho, khư khư rồi lại bo bo nghiệp trần. Một người sống có vui vẻ hay không, hạnh phúc hay không, then chốt là nằm ở tâm, chứ không phải là thân thể, không phải những thứ được và mất mỗi ngày. Quyết định tâm trạng của chúng ta vốn không phải là người khác, mà là chính bản thân chúng ta. Tâm của mỗi một người tựa như một cánh đồng, gieo nhân lành sẽ thu được quả lành, gieo nhân xấu sẽ thu được quả xấu. Nếu bạn có thể vui vẻ mà sống trọn mỗi ngày, khiến cho sinh mệnh của bạn tự nhiên khỏe mạnh, giống như cây cỏ ngoài đồng, hoặc tỏa hương, nở rộ giống như những đóa hoa, thế thì toàn bộ giới tự nhiên sẽ chúc mừng bạn. Đúng là như vậy, bởi vì vui vẻ có thể khiến con người ta trở nên duyên dáng xinh đẹp, còn thù hận, oán trách, đau khổ lại chỉ có thể khiến con người ta trở nên xấu xí hơn mà thôi. Tướng do tâm sinh, nụ cười chính là một mặt gương sáng của tâm hồn, chiếu rọi hết thảy hạt giống được gieo trồng trong tâm. Nếu trong tâm bạn có hạt giống vui vẻ, thế thì quả được trổ ra nhất định là nụ cười. Nếu trong tâm bạn có hạt giống đau khổ, thế thì quả được trổ ra nhất định là nỗi đau thương. Nếu trong tâm bạn có hạt giống trách móc, thế thì quả được trổ ra nhất định là nỗi oán hận. Nếu trong tâm bạn chứa đầy hạt giống tình thương, thế thì quả được trổ ra nhất định là lòng khoan dung. Nếu trong tâm bạn có tà ác, thế thì quả được trổ ra nhất định là sự sa ngã trụy lạc. Có câu nói, chúng ta không thể thay đổi được thời tiết, nhưng có thể thay đổi được tâm trạng của mình. Bạn không cần phải cảm thấy phiền não bởi trời lúc nào cũng mưa. Bởi vì trời mưa, chúng ta có thể không cần phải đi tránh nắng. Bạn cũng không cần phải lo lắng bởi cái nắng cháy da, bởi vì ánh mặt trời sáng rực sẽ không khiến bạn dẫm phải vũng bùn lầy. Làm sao giữ lại điều không thể, cát biển tuôn dần qua kẻ tay. Làm sao miên viễn đời dâu bể, bão gió trên ngàn thôi cuốn mây. Làm sao níu áo thời gian lại, ngắm nụ xuân thì chưa úa môi. Làm sao tìm thấy dòng sông cũ, lạ lẫm chiều nay bến lỡ bồi. Làm sao giữ được tình ban sớm, chưa kịp hoàng hôn đã úa màu. Ta trách sao người thay đổi vội, chắc gì ta chẳng đổi thay đâu. Làm sao nắm giữ ngày nhung lụa, hào phú vang danh của một thời. Phút chốc một chiều bao cái của, đồng tình đội nón chạy xa xôi. Soi gương thấy nụ cười năm đó, chẳng biết vì đâu méo mó rồi. Làm sao giữ được điều không thể, cầm bằng như nước cuốn hoa trôi. Vốc nước lòng tay không giữ được, mọi vật trên đời cũng rứa thôi. Vì sao con trai mềm yếu lại có thể tạo ra trân châu? Khi một hạt cát lọt vào trong con trai, dù cảm thấy rất khó chịu, nhưng nó không thể đẩy hạt cát ra ngoài. Đối diện với nỗi đau ấy, con trai không một lời oán trách, mà chỉ dùng dinh dưỡng trong cơ thể bao bọc lấy hạt cát, từng lớp một. Dần dần, từ chỗ là một nỗi đau xót, hạt cát ấy trở thành một viên minh châu mỹ lệ. Và vì sao ngựa hoang mạnh mẽ lại bị khuất phục bởi con dơi bé nhỏ? Khi bị dơi hút máu, ngựa hoang cảm thấy rất khó chịu, nhưng không thể đuổi dơi đi. Ngựa hoang giận dữ chạy nhảy cuồng loạn đến mức kiệt sức chết. Các nhà khoa học phát hiện ra rằng lượng máu bị dơi hút không đủ khiến ngựa chết. Nó chết là do quá phẫn nộ và chạy một cách điên cuồng. Cuộc sống luôn chứa đầy ẩn số. Thông thường, những chuyện không như ý ta lại thường chiếm tới 7-8 phần. Khi gặp chuyện không như ý, nên chăng ta hãy nghĩ về chuyện trai ngọc và ngựa hoang. Thái độ sống và cái nhìn minh triết về hoàn cảnh giúp con người xoay chuyển và tháo gỡ được mọi vấn đề.
Sự trưởng thành tâm thức của một con người được đánh giá qua cách người đó đối diện và giải quyết những vấn đề gặp phải trong đời sống. Không thể xin bốn mùa, đất trời ngưng lặng gió, mong mình nhẫn nhục có, chịu gió đời an nhiên. Không thể xin bình yên giữa dòng đời sao động, chính mình không cuồng vọng, trên sóng ngồi nhẹ tên. Tiền xu luôn gây ra tiếng động, còn tiền giấy luôn im lặng. Khi giá trị của bạn tăng lên, hãy giữ cho mình luôn khiêm tốn và nói ít đi. Cuộc sống giống như một quyển sách, một vài chương khá buồn, một số chương hạnh phúc và một số chương rất thú vị. Nhưng nếu bạn chưa bao giờ thử lật một trang, bạn sẽ không bao giờ biết được những gì ở chương tiếp theo. Đừng quá khắt khe với mình, thậm chí mắc những sai lầm cũng có nghĩa là bạn đang cố gắng. Khi bắt điện thoại, bất luận trong hoàn cảnh nào, bạn hãy cười lên, vì người bên kia sẽ cảm nhận được nụ cười của bạn. Cái lưỡi không xương, nhưng đủ cứng để làm vỡ nát một trái tim. Vì thế, hãy cẩn thận với ngôn từ của bạn. Đừng bao giờ cố giải thích con người bạn với bất cứ ai, vì những người tin bạn không cần điều đó, còn những người không thích bạn thì sẽ không tin lời bạn đâu. Hãy ghi nhớ 3 điều: cố gắng, kiên định, tin tưởng. Cố gắng vì một tương lai tốt hơn, kiên định với công việc, tin tưởng vào bản thân. Mỗi một người bạn gặp hàng ngày đều là thầy của bạn. Người thông thái dạy bạn đạo lý từ bi, người ngang ngược dạy bạn đạo lý nhẫn nhục. Suy nghĩ tạo ra vô số vấn đề, ấy thế mà chính nó lại cố gắng đi tìm cách giải quyết vấn đề. Những vấn đề tưởng tượng và những giải pháp tưởng tượng cứ xoay vần mãi như vậy. Người tự biết mình là ngốc thì không phải kẻ ngốc, còn người tự cho mình là thông minh thực ra lại là người ngốc nhất trong số những người ngốc. Vũ trụ vạn vật đều là nhất thể, đều liên quan, tương hỗ với nhau. Khi bạn làm hại mặt đất, dòng sông và các sinh linh sống trên đó, thật ra là bạn đang tự làm hại chính mình. Khi bạn cho đi, thật ra là bạn đang làm lợi cho chính mình. Nếu bạn muốn thường xuyên vui vẻ, đừng đem niềm vui của mình đặt vào những thứ phù phiếm bề ngoài. Hãy xem tiền bạc, nhà cửa, xe cộ của bạn đều là mượn của người khác. Hãy lợi dụng chúng thật tốt, nhưng đừng si mê chúng. Chỉ cần làm được như vậy, bạn sẽ hưởng thụ một cuộc đời đơn giản nhưng vui vẻ. Nếu không cẩn thận, bạn sẽ làm ầm ĩ cái việc kiếm sống của mình. Bạn luôn bận rộn, nhưng tại sao? Chỉ là để kiếm miếng ăn. Đàn gà tíu tít tìm và mổ thức ăn, nhưng cuối cùng chỉ để bị người ta ăn thịt. Không nhẽ con người cả đời bận rộn chỉ để chết mà thôi. Một đời luân lạc ưu phiền, tháng năm lòng nặng bao niềm âu lo. Từ đâu ai đã buộc cho, khư khư rồi lại bo bo nghiệp trần. Có đôi khi niềm hạnh phúc giữ tâm hồn ta dịu dàng, và lắm khi lòng nhẫn nhục giúp đời ta được bình an. Có khi gặp nhiều nghịch cảnh giúp ta mạnh mẽ kiên cường, đối diện muộn phiền bất hạnh, khiến lòng thêm lớn hiểu thương. Bạn đang xem video trên kênh YouTube Sống Vui Mỗi Ngày. Nếu không có khổ đau, biết đâu là hạnh phúc. Nhờ mộng mị hôm nào, ta tìm về tỉnh thức. Khổ đau.
Dù ta có tài năng đến đâu, dù ta có chuẩn bị kỹ lưỡng đến mức nào, thì những điều bất như ý vẫn cứ xảy ra theo lẽ tự nhiên của nó. Chỉ là bất như ý. Người ta vẫn thường nói rằng nghèo là khổ, nghèo khổ, chứ ít ai nói giàu khổ cả. Thật ra, người nghèo có nỗi khổ của người nghèo, mà người giàu cũng có nỗi khổ của người giàu. Người nghèo vì không chấp nhận cái nghèo, oán ghét cái nghèo, muốn được giàu nên mới khổ. Còn người giàu lại sợ bấy nhiêu tài sản chưa đủ làm người khác nể phục, sợ bị phá sản, sợ bị kẻ xấu lợi dụng hay hãm hại nên mới khổ. So ra, cái khổ của người giàu còn phức tạp và nan giải hơn người nghèo rất nhiều. Phải chỉ trong xã hội ai cũng như ai cũng sở hữu tài sản như nhau, thì chắc chắn ý niệm giàu nghèo sẽ không có. Những điều ấy không bao giờ là thực tế khi con người ngày càng ưa chuộng vật chất và xem đó là điều kiện căn bản của hạnh phúc. Cho nên, nếu ta may mắn không bị cuốn theo quan niệm của xã hội mà thoát ra khỏi ý niệm giàu nghèo, ta thấy sự hưởng thụ vật chất không phải là lý do lớn nhất để ta có mặt ở trên cõi đời này, thì chắc chắn ta sẽ không còn than nghèo khổ nữa. Người ta cũng thường gộp chung cực với khổ, cực khổ. Nhưng bản thân của sự cực nhọc chưa chắc đã là khổ. Bởi vì ta kháng cự lại nó, ta muốn mình không phải vất vả mà vẫn có đầy đủ mọi thứ tiện nghi như bao người khác, nên ta mới khổ. Ta chỉ biết so sánh, đòi hỏi, chứ không chịu tìm hiểu căn nguyên sâu xa tại sao mình lại cơ cực. Chắc ta cũng đã từng chứng kiến, có những người chỉ cần người thân của họ qua khỏi cơn bệnh hiểm nghèo, dù người thân ấy không thể tiếp tục lao động nữa, thì họ vẫn vui lòng đem hết thân mạng của mình ra để bảo bọc. Có những người làm công tác cứu hộ, họ biết lao vào lửa dữ, chui xuống lòng đất, hay đi ngang qua những lằn tên mũi đạn sẽ rất nguy hiểm đến tính mạng. Nhưng vì tình thương mà họ không hề xem đó là nỗi khổ. Có người lại cho rằng cái cực tâm trí mới thật là khổ, vì phải suy tính đủ điều mới gánh vác nổi công việc. Nhưng trong thời buổi kinh tế suy thoái mà còn có công việc để làm, để suy tính, thì đã là điều hạnh phúc lắm rồi. Cho nên, cực có trở thành khổ hay không là tùy vào thái độ của mỗi người. Điều mà ta thường than thở với nhau nhiều nhất đó là đau khổ. Hễ đau là phải khổ, như là một sự thật không thể thay đổi. Thí dụ, ai đó tát vào mặt ta một cái, có thể làm ta rất đau. Nhưng nếu ta biết mình có lỗi rất lớn với người ấy và sẵn sàng đón nhận, thì cái tát đó sẽ không làm ta khổ. Đằng này, bằng một thái độ khinh miệt, họ đã tặng cái tát để sỉ nhục ta trước mọi người, thì ta khổ thật đấy. Làm ăn bị thất bại khiến tiền bạc mất trắng, ai mà chẳng đau xót, vì đó là mồ hôi nước mắt mà ta đã chắc chiêu gầy dựng suốt bao năm trời. Nhưng từ cái đau ấy đến cái khổ vẫn còn một khoảng cách khá xa. Nếu ta biết rõ nguyên nhân thất bại và chấp nhận sự thất bại ấy như một bài học kinh nghiệm. Và có lẽ cái đau thống thiết nhất của nhân sinh chính là sự chia lìa, nên thường được ví như khúc ruột cắt đứt làm đôi, đoạn trường thương đau. Nhưng nếu ta ý thức được chuyện hợp tan là do nhân duyên, biết đâu chia lìa lại là cơ hội để hai bên cùng nhìn lại mình, để tạo ra cái duyên mới, tốt đẹp hơn trong tương lai, thì ta sẽ không còn thấy đó là nỗi thống khổ nữa. Quả thật, đau và khổ là hai cung bậc cảm xúc rất khác nhau. Cuộc sống luôn có những điều hợp với ý ta, nhưng lại mâu thuẫn với suy nghĩ của người khác, hoặc thỏa mãn nhu cầu người khác, nhưng lại trái nghịch với sở thích của ta. Ngay với chính bản thân ta cũng có lúc sáng nắng chiều mưa, mà chính ta còn không hiểu nổi, thì làm sao hoàn cảnh có thể làm vừa lòng ta mãi được. Có những điều trước kia ta ghét cay ghét đắng, nhưng bây giờ lại rất yêu thích. Có những thứ trước kia ta hết sức say mê, nhưng bây giờ lại không muốn nhìn tới nữa. Có những vấn đề trước kia ta vốn xem thường, nhưng bây giờ lại cảm thấy quá hệ trọng. Giả sử mọi mong muốn của ta đều thành tựu hết, thì thử hỏi ta sẽ trở thành cái gì và cuộc đời này sẽ ra sao?
Vậy mà ta chỉ biết đòi hỏi, chứ không chịu suy xét nó có thật sự đúng đắn và phù hợp với khả năng của ta và hoàn cảnh hiện tại hay không. Rõ ràng cái khổ của ta không hẳn là cái khổ của kẻ khác. Vì thế, hầu hết những nỗi khổ mà ta thường kêu ca chỉ là sự bất như ý mà thôi. Vậy thay vì than, tôi khổ quá, thì ta hãy nên nói, nó bất như ý với tôi quá. Cách gọi này chính xác hơn. Nó sẽ đánh động vào ý thức, giúp ta nhìn lại thói quen hay cách phản ứng của mình, thay vì cứ rượt đuổi theo đối tượng khác để đổ lỗi hay trừng phạt. Từ đó, ta sẽ nhận ra quan niệm đời là bể khổ chỉ là do cách nghĩ hay chỉ là định kiến mà thôi. Giá trị của khổ đau. Ta đừng bao giờ quên rằng ta không phải là một cá thể tồn tại biệt lập. Ta phải luôn chịu sự tương tác của bao nguồn lực xung quanh, từ bạn bè, gia đình đến xã hội và cả vũ trụ bao la nữa. Dù ta có tài năng đến đâu, dù ta có chuẩn bị kỹ lưỡng đến mức nào, thì những điều bất như ý vẫn cứ xảy ra theo lẽ tự nhiên của nó. Có thành thì phải có bại, có hợp thì phải có tan. Tại sao ta chỉ muốn thành và hợp, còn bại và tan để cho ai? Lúc may mắn, sao ta không tự hỏi mình có thật xứng đáng với những thành quả ấy và có nên đón nhận nó hay không? Vậy mà mỗi khi gặp xui rủi thì ta lại khóc than ầm ĩ, đòi hỏi sự công bằng. Ta đã hưởng thụ quá nhiều từ những tặng phẩm của vũ trụ rồi, thì lâu lâu bị vũ trụ lấy lại để chia sớt cho kẻ khác. Thiết tưởng đó cũng là lẽ tự nhiên, chứ đâu có gì là thua thiệt. Đối với những mất mát quá lớn thì tất nhiên phải cần có thời gian ta mới chấp nhận hoàn toàn được, nên việc phản ứng lại cũng là lẽ thường tình. Nhưng có những điều quá đổi bình thường, nếu không nói là quá tầm thường, mà ta cũng than khổ, thì đó là lỗi của ta. Như trời mưa cũng khổ, kẹt xe cũng khổ, bị lỗi hẹn cũng khổ, thức ăn không vừa miệng cũng khổ, chiều cao không như ý cũng khổ, mau già cũng khổ, không ai hỏi thăm cũng khổ, được nhiều người thương cũng khổ. Những nỗi khổ ấy là do nơi hoàn cảnh hay vì lòng tham của ta quá lớn? Hãy bình tâm nhìn lại xem. Không ai có thể làm cho ta khổ được cả, nếu ta có hiểu biết đúng đắn và khả năng chấp nhận đủ lớn. Để có được khả năng chấp nhận rộng lớn, ta cần phải biết thu gọn lại những mong cầu không cần thiết của mình. Ngay cả với những điều được cho là chính đáng, nếu thấy không có nó mà ta vẫn có thể sống vững vàng và hạnh phúc được, thì ta cũng nên cố gắng khước từ để tâm ta bớt lệ thuộc vào hoàn cảnh. Nhờ vậy, khi hoàn cảnh biến động thì ta vẫn an nhiên bất động. Ngoài ra, ta cũng nên luyện tập cho mình cách đối mặt với khó khăn, hoặc tự tạo cho mình một cách nghĩ, cách sống, đừng quá cầu mong sự an toàn, để cho sức chịu đựng trong ta được lớn mạnh. Ta thấy những đứa trẻ lớn lên trong môi trường được bảo bọc quá đầy đủ, khi bước vào đời không có chút vốn liếng kinh nghiệm nào mang theo để chống chọi với những nghịch cảnh. Nên chỉ cần một tác động nhỏ như bị chê bai là chúng dễ dàng chao đảo và muốn bỏ cuộc ngay. Cũng như những loại cây mọc trên đất tơi xốp, trông xanh tươi mơn mởn, nhưng chỉ cần một cơn gió lớn đi ngang qua là gãy đổ. Còn những loại cây mọc trên đá núi, tuy dáng dấp khẳng khiu, nhưng độ bám rất vững vàng. Cho nên, ta không thể cầu nguyện cho cuộc đời đừng xô đẩy mình vào những hoàn cảnh nghiệt ngã, nhưng ta có thể làm cho mình không bị ngã gục trước sóng gió cuộc đời bằng sự vững chãi từ chính trái tim mình. Để có được trái tim ấy, ta phải biết đặt mình vào khuôn khổ của sự đào luyện, chứ không thể do sự ép buộc mà được. Nghĩa là ta vừa phải giới hạn sự hưởng thụ, cũng vừa phải tập đối đầu với mọi nghịch cảnh. Ta đừng vội kêu ca. Sống mà không hưởng thụ thì sống để làm gì? Có ai cấm ta hưởng thụ đâu. Nhưng cái gì cũng có cái giá của nó cả. Nếu ta cứ dung dưỡng cho cái tôi yếu đuối mãi, thì đừng hỏi tại sao đời mình cứ khổ đau hoài. Dĩ nhiên, với một người đã có trái tim vững chãi, thì bao nhiêu danh lợi cũng không là vấn đề. Họ có đủ bản lĩnh để vượt lên trên mọi danh lợi, hay sử dụng nó một cách hữu ích cho đời. Song, thực tế số người có ý niệm muốn buông bỏ thói quen hưởng thụ rất hiếm, và số người làm được
lại càng hiếm hơn. Nhất là trong tình trạng hiện nay, người ta dám đạp đổ cả thành trì đạo đức để tranh giành quyền lợi, bất chấp mọi hậu quả. Có lẽ vì thế mà đời sống ngày càng nhiều khổ đau hơn. Nó đã trở thành bản trường ca bất tận của con người. Đúng, khổ đau là một thực tại không thể chối cãi, nhưng đó chỉ là do trình độ cảm nhận của con người. Khổ đau vốn không phải là bản chất đã được định sẵn của cuộc đời này. Bởi xét cho cùng thì không có gì là khổ đau cả. Do guồng máy tâm thức trong ta vận hành sai lệch, nên nó đã tạo ra những phản ứng chống đối lại những hoàn cảnh mà nó cho là trái nghịch. Rất may, guồng máy tâm thức ấy là một hợp thể linh động nên có thể điều chỉnh được. Chỉ cần ta có nhận thức đúng đắn thì mọi cảm xúc trong ta đều không ngừng tương tác với vạn vật, để tâm lý không tiếp tục tạo ra những phản ứng ích kỷ. Đồng thời, ta cần có một khả năng quan sát thật tinh tường về những thói quen mà ta đã tạo dựng từ trong quá khứ đến nay. Tiến trình tháo gỡ những tâm lý tiêu cực ấy chính là tiến trình vượt thoát khổ đau. Nói chung, càng bớt tự ái là càng bớt khổ đau. Hết vì cái tôi là hết khổ đau. Đúng ra, ta cần phải biết ơn khổ đau. Khổ đau vừa giúp ta ý thức được cái gì là hạnh phúc, vừa giúp khả năng chịu đựng trong ta lớn mạnh, để ta có thể phát tiết hết bản năng sinh tồn tiềm ẩn của mình. Cũng như nếu không bị lạc đường, ta sẽ khó biết mình vốn rất sợ hãi. Nếu không bị xúc phạm, ta sẽ khó biết rõ mức độ nóng giận của mình. Nếu không bị dối gạt, ta sẽ khó biết mình cũng rất dễ tổn thương. Nếu không bị bỏ rơi, ta sẽ khó thấy được tính yếu đuối và dựa dẫm của mình. Chính nhờ bản năng sinh tồn biểu hiện mà ta thấy rõ từng ngóc ngách sâu kín của phiền não tạo nên khổ đau. Từ đó, ta biết cách điều chỉnh lại tâm thức và nếp sống của mình sao cho hài hòa với sự vận hành của vũ trụ. Nhờ đó, sự hiểu biết và tình thương trong ta bừng nở. Ta có thể đi giữa thăng trầm của cuộc đời này một cách thông dong tự tại, mà không còn lo sợ những nghịch cảnh bất ngờ. Có thể nói, tâm ta như thế nào thì ta sẽ cảm nhận khổ đau như thế ấy. Vì khổ đau vốn từ tâm sinh ra, mà cũng từ tâm diệt đi. Nếu không có khổ đau, biết đâu là hạnh phúc. Nhờ mộng mị hôm nào, ta tìm về tỉnh thức. Bạn đang xem video trên kênh YouTube Sống Vui Mỗi Ngày. Đôi khi cần biết dại khờ, để lòng thanh thản một giờ bình an. Đôi khi cần bỏ tính toan, để bờ môi đó thênh thang nụ cười. Đôi khi 9 bỏ làm 10, để thôi câm nín một lời trao nhau. Đôi khi thấu hiểu niềm đau, để thôi phán xét những câu tuyệt tình. Đôi khi biết dở trang kinh, để tìm thấy lại an bình nội tâm. Đôi khi biết sống lặng thầm, để nhìn tỉnh thức thâm trầm nở hoa. Đôi khi cần biết lỗi ta, để lòng độ lượng thứ tha lỗi người. Đôi khi ngước mắt nhìn trời, để hồn khoáng đạt rạng ngời nắng xuân. Đôi khi cần biết dửng dưng trước bao cám dỗ trói chân khổ đời. Đôi khi cần biết buông lơi, để nghe hơi thở là nơi dịu dàng. Đôi khi nhặt, đôi khi khoan, để thương yêu chẳng buộc ràng lẫn nhau. Đôi khi nhớ lúc ban đầu, để tình trong sáng thuở nào nguyên sơ. Đôi khi tỉnh giữa đời mơ, để tâm tỏ ngộ bến bờ thực hư. Đôi khi biết trải lòng từ, để cho nghĩa sống bay chừ lên ngôi. Đôi khi biết lặng cái tôi, để đây với đó xa xôi lại gần. Đôi khi đạm bạc thanh bần, đoái thương bao kiếp nhọc nhằn chung quanh. Đôi khi chuông mỏ tu hành, biết đời hơn thiệt đua tranh mãi đời. Đôi khi ngồi giống Phật ngồi,
như như bất động, nụ cười thiên thu. Để ngày nào dứt phàm phu, mở toang cánh cửa, chân như bước về. Bà lão 92 tuổi, nhỏ nhắn, gọn gàng, sáng nào trước 8 giờ cũng ăn mặc chỉn chu, với mái tóc uốn hợp thời và gương mặt được trang điểm kỹ lưỡng. Thậm chí mắt bà gần như không thấy gì cả. Chuyển tới nhà dưỡng lão hôm nay. Người chồng đã đi cùng bà 70 năm, vừa mới qua đời. Bà cần phải chuyển tới đây. Sau nhiều giờ ngồi chờ kiên nhẫn ở sảnh nhà dưỡng lão, bà mỉm cười nhẹ nhàng khi được thông báo phòng của bà đã sẵn sàng. Khi bà điều khiển khung hỗ trợ đi lại tới phía thang máy, tôi chỉ cho bà bản hướng dẫn về căn phòng của bà, kể cả những tờ giấy có đục lỗ được treo trên cửa sổ. Tôi thích căn phòng. Bà biểu lộ với niềm phấn khởi của đứa bé lên 8 được cho một con thú bông. Bà chưa nhìn thấy phòng mà, bà đợi cháu tí nhé. Cũng đâu có ảnh hưởng gì, bà đáp. Hạnh phúc là điều cháu quyết định trước cả khi nó đến. Ta thích căn phòng hay không, không phải vì đồ gỗ được bày biện thế nào. Nó đã hiện sẵn trong đầu ta, và ta quyết định là ta sẽ thích nó. Đó là quyết định ta thực hiện mỗi sáng thức dậy. Ta có một lựa chọn. Ta có thể nằm nguyên ngày trên giường, tính từng rắc rối đang có với các bộ phận trong cơ thể mà không còn hoạt động, hoặc ra khỏi giường và cảm ơn những bộ phận còn hoạt động. Mỗi ngày là một tặng phẩm. Ngày nào chưa nhắm mắt là ngày đó ta luôn để tâm vào ngày đang tới và những ký ức đẹp. Bà tiếp tục giải thích. Tuổi già như tài khoản ngân hàng, cháu rút ra từ những gì cháu đóng góp vào. Vì vậy, ta khuyên cháu nên đóng thật nhiều hạnh phúc vào tài khoản ngân hàng ký ức. Cảm ơn sự đóng góp của cháu vào ngân hàng ký ức của ta. Ta vẫn tiếp tục đóng vào tài khoản. Bà mỉm cười rồi nói tiếp. Hãy nhớ 5 nguyên tắc đơn giản để được hạnh phúc sau đây. Giữ con tim khỏi hận thù, để đầu óc không âu lo, sống giản dị, cho nhiều hơn, mong đợi ít hơn. Hãy sống như thể hôm nay là ngày cuối cùng. Chúng ta không cần câu trả lời cho tất cả các câu hỏi. Sau đây là một câu chuyện minh họa. Khi một người đàn ông biết mình sắp chết, ông ta thấy Thượng Đế tới gần mình, tay xách một chiếc vali. Này ngươi, đã đến lúc phải đi rồi. Sao lại sớm vậy ngài? Tôi còn nhiều kế hoạch chưa thực hiện. Ta xin lỗi, nhưng đã đến lúc. Dạ, ngài mang gì trong vali vậy? Đồ đạc cá nhân của ngươi. Đồ đạc của tôi à? Ý ngài muốn nói là quần áo, tiền bạc của tôi. Những thứ đó chưa bao giờ thuộc về ngươi. Chúng thuộc về trái đất. Có phải ký ức của tôi không? Không, cái đó thuộc về thời gian. Người đàn ông lại tiếp tục hỏi Thượng Đế. Có phải tài năng của tôi không? Không, chúng thuộc về hoàn cảnh. Có phải là bạn bè và gia đình tôi không? Không, họ thuộc về con đường ngươi đã qua. Có phải vợ con tôi không? Không, họ thuộc về trái tim ngươi. Vậy hẳn là thân xác tôi đây. Không, nó thuộc về cát bụi. Vậy chắc chắn là hồn tôi. Ngươi hoàn toàn sai lầm, buồn thay. Hồn ngươi thuộc về ta. Người đàn ông nước mắt đầm đìa và đầy vẻ sợ hãi. Ông ta nhận cái vali từ tay Thượng Đế và mở ra. Trống không. Cõi lòng tan nát, nước mắt lăn dài. Ông hỏi Thượng Đế. Tôi không có gì ư? Thượng Đế đáp. Đúng vậy, ngươi không có gì cả. Vậy ư? Vậy cuối cùng tôi có được gì? Khoảnh khắc. Mỗi khoảnh khắc trôi qua là của ngươi. Cuộc đời là một chuỗi tập hợp những khoảnh khắc. Cho nên, hãy sống, hãy yêu, hãy tận hưởng cuộc đời này khi còn có thể. Hãy tận hưởng và sống trọn vẹn với từng khoảnh khắc, ngay tại thời điểm này và ngay tại đây. Covey Diacolo đã từng nói rằng yêu thương bản thân cũng đẹp như một mối tình.
Điều đó dạy ta biết cười vào những khuyết điểm cũng như những thói quen kỳ quặc của mình. Điều đó dạy ta biết quý trọng mọi đức tính của mình: tự tin, xuẩn ngốc, ngại ngùng, quyến rũ, xấu xí, nóng nảy, khác thường và mọi thứ khác. Điều đó ghi nhận rằng bạn là duy nhất và bạn xứng đáng thể hiện con người tốt nhất của mình cho mọi người thấy. Yêu thương bản thân là hạnh phúc với cuộc sống và hiểu rằng lúc này đây bạn đẹp đơn giản chỉ vì bạn là chính bạn. Hãy là người dẫn đường cho hành trình của bạn. Nghĩ tôi có thể thường xuyên hơn. Bước từng bước nhỏ về hướng cuộc đời bạn muốn sống. Biết ơn những gì mình đang có. Thôi không nghĩ về những thứ mình không có. Hãy chia sẻ lòng yêu thương một cách chân thành và hào phóng. Chia tay một số người và chào đón nhiều người khác. Đừng đứng núi này trong núi nọ. Biết dấn thân mạo hiểm hơn, nhanh chóng và thường xuyên vượt ra khỏi ranh giới của vùng an toàn để có một cuộc sống trọn vẹn hơn. Nếu như bạn nhận thấy rằng tử tế với người khác chẳng đem lại gì cho mình ngoài việc bị chối bỏ hoặc tổn thương, thì hãy đừng để kiểu suy nghĩ như vậy làm bạn thay đổi con người thật sự của mình. Nếu bạn là người chín chắn và làm những điều tốt đẹp, đừng dừng lại chỉ vì người khác không nhìn ra được sự tử tế nơi bạn. Cách họ phản ứng hoặc họ không đáp lại là chuyện của họ, không phải của bạn. Bạn đừng thay đổi. Chính họ mới cần sự đổi thay. Hãy giữ con người tử tế bên trong bạn. Theo Bridget Nicole. Bạn đang xem video trên kênh YouTube Sống Vui Mỗi Ngày. Hương thời gian trôi chảy, mới đó đã mùa hạ. Ngồi trên hiên chùa, nhìn ra xa cửa ngõ, chợt nhớ mênh mông đôi mắt một người tôi từng mơ từng mộng, từng thương từng nhớ. Nghĩ rằng thế là đã qua, mọi thứ chỉ là quá khứ một thời để thương, để nhớ, để đợi chờ và để quên. Dẫu lắm lúc biết đợi chờ chỉ là đợi chờ mà không là gì khác. Ai đó bảo vạn pháp tùy duyên, duyên chính thì tụ, duyên mỏng thì xa. Có cầu có khổ, không cầu không khổ. Tất cả rồi chỉ là bóng mờ giữa cõi đời sương khói. Cánh nhạn một sớm một chiều sẽ bay về hóa hư không. Tia nắng rót dài thâm thẳm lặng im. Trang kinh ố vàng mở lời vô ngôn huyền bí, hiện lên trên từng con chữ thấp thoáng bóng bục. Bóng những thiền sư, cư sĩ qua các thời đại. Dường như hội linh sơn xưa còn hiện diện nơi đây, nơi lời kinh hòa âm cùng tiếng chuông tiếng mõ ngân nga phạm âm thấm vào tán cây, chân đá, không khí, hơi thở, lắng sâu xuống tiềm thức. Tuyệt mù pháp hội, đại chúng chắp tay im lặng. Bụt nói: Này Xá Lợi Phất, thầy biết không, từ khi Bụt A-di-đà thành đạo đến nay, tính ra đã là 10 kiếp. Này nữa Xá Lợi Phất, số đệ tử thanh văn đã đắc quả A-la-hán của Bụt ấy nhiều vô lượng không thể đếm được bằng toán học. Số đệ tử Bồ Tát của Ngài cũng đông đảo như thế. Lung linh ngàn ảo tưởng, những trang kinh đưa tâm tôi tìm về pháp hội của hơn 2.500 năm trước, được nghe Bụt nói về cõi tịnh độ. Nơi nước ấy dân chúng sống không có khổ đau, toàn hưởng niềm hạnh phúc. Nơi ấy có đất bằng vàng, có hoa sen thơm ngát, có nước tám công đức, có nhạc trên không, có mưa hoa mạn Đà La, có chim khổng tước, anh vũ, ca lăng tần dạ, thường hót lên những âm thanh tao nhã. Mỗi lần chúng hót, người ta nghe như tiếng diễn xướng các pháp môn ngũ căn, ngũ lực, thất bồ đề phần, bát thánh đạo phần. Dân chúng có thời giờ đi dâng hoa cúng dường chư Bụt. Mỗi lần nghe tiếng hót của chim, ai cũng dừng lại, nhiếp tâm thực tập niệm Bụt, niệm Pháp, niệm Tăng. Tôi nghe Bụt nói, cõi tịnh độ sao mà an mà lành thế. Trả bù cho thế giới ta bà của chúng ta. Vui sướng thì ít mà khổ đau thì nhiều. Thương yêu thì bé, hận thù thì lớn. Mạng sống thì thấp thỏm vô thường, nay có mai không. Ra thế giới đó, người đạo sĩ ôm cuộc lữ lặng im. Ta gửi đó ưu phiền 5 tháng.
Có những mùa đã mang tôi đi kiếm tìm cổ đạo không phương không hướng. Trên cổ đạo chỉ bản lãng khói sương mịt mù, lúc như có như không. Một năm có 4 mùa, 12 tháng, 52 tuần, 365 ngày, 8.760 giờ, 52.600 phút, 31.536.000 giây. Khoảnh khắc tích tắc thời gian này nối tiếp tích tắc thời gian khác, xoay vần làm cho tâm hồn tôi cứ xao xuyến, trăn trở, tiếc nuối, lo âu. Sống hiện tại mà trăn trở tương lai và tiếc nuối quá khứ. Sống kiếp này mà lo lắng kiếp sau. Sống kiếp sau thì lại nhớ nhung kiếp này. Âu cũng là luân hồi của cuộc đời. Hôm qua, trong tiềm thức tôi cứ hiện lên hình bóng của chàng ẩn sĩ đời Đường, tên là Giả Đảo, sinh năm 779, mất năm 843. Ông là thi sĩ nổi tiếng về trường phái Khổ Ngâm, nghĩa là trường phái làm thơ chọn câu cú cẩn thận, suy tư chín chắn trước khi dùng chữ. Ông là người có lối sống trầm mặc, nghiêng về chiều hướng nội tâm hơn ngoại cảnh. Và ông cũng là người thích sự lặng lẽ, làm thơ cũng trong lặng lẽ. Nên cổ nhân mới có câu nhắc đến ông: khổ ngâm tăng nhập định, đắc cú tướng thành công. Làm thơ, công phu và khổ luyện như nhà sư ngồi thiền cho đến lúc nhập định. Nhưng khi làm được câu đắc ý thì vui sướng không khác gì một người tướng lập được chiến công. Giả Đảo vốn là nhà sư với pháp danh vô bản. Lúc đầu ông tu ở Lạc Dương, sau đến kinh đô Trường An và chùa Thanh Long. Cuộc đời Giả Đảo có nhiều giai thoại, nhưng đặc biệt nhất, nổi tiếng nhất là giai thoại Thôi Sao. Thôi là đẩy, sao là gõ. Nói theo thi ca nghệ thuật là người biết chọn từ ngữ cho bài thơ được hay hơn. Giai thoại rằng Đường lúc làm sư ở chùa, vào một đêm trăng sáng, giữa khung trời tĩnh mịch, khí lạnh thanh thanh, ông mặc chiếc áo tràng nâu, trên vai mang dăm ba quyển kinh Phật, màu đã ố vàng, ghé lên triền núi thăm người bạn đồng tu ở ẩn, là cư sĩ Lý Ngân. Đêm ấy, gió mát cố ý giữ khách, trăng sáng vô tình chiếu lên người. Đi qua bờ ao, thấy bóng cây chiếu xuống nước và tiếng chim ngái ngủ. Tức cảnh sinh tình, ông liền ngâm hai câu thơ ngũ ngôn: điểu túc trì biên thụ, tăng sao nguyệt hạ môn. Nghĩa là chim ngủ trên cây bên ao, nhà sư gõ cửa dưới trăng. Xuất thần làm được câu thơ hay, đắc ý quá, ông cảm thấy hạnh phúc vô cùng. Và rồi ngồi đàm đạo với bạn tới tận nửa khuya mới thôi. Hôm sau trên đường về chùa, ông chợt nhớ đến hai câu thơ đã làm đêm qua, bèn đem ra ngâm lại thì ông thấy chưa ổn. Ông nghĩ không biết nên dùng chữ thôi, nghĩa là gõ, hay chữ sao, nghĩa là đẩy thì hợp lý hơn. Ông cứ đọc tới đọc lui đọc tới. Trong lúc lẩm nhẩm, ông vô tình đụng phải kiệu của quan Kinh Triệu Doãn là Hàn Vũ, vừa mới bị thất sủng ở triều về. Ông biết mình sai và đã chủ động xin lỗi. Hàn Vũ gặng hỏi, ông chân thật đem chuyện giải bày. Sau khi nghe đầu đuôi câu chuyện, Hàn Vũ biết nhà sư trẻ trước mặt là một người yêu thơ, nên đề nghị ông dùng chữ gõ sẽ hay hơn dùng chữ đẩy, vì chữ gõ nó hợp tình hợp cảnh. Ý của Hàn Vũ là khi trời sập tối thì cửa chùa đóng then cài, mà then đã cài thì làm sao đẩy cửa vào được, cho nên chỉ còn cách là gõ cửa để vào chùa. Có lẽ cũng vì cuộc gặp gỡ duyên nợ ấy mà sau này Giả Đảo đã bỏ đời sống phạm hạnh nhà sư để theo tiếng gọi của lãng đãng khách phong sương. Để rồi về sau, ông trở thành bậc thầy của trường phái Khổ Ngâm, trong đó gồm Tô Đông Pha, Mạnh Giao, Lý Hạ, Hàn Vũ, vân vân. Đến đây tôi dừng lại, đứng dậy qua giá kinh, giá kệ, lấy một cây nhang thơm, rồi thắp lên cúng dường Bụt. Tôn tượng Đức Bổn Sư khiêm nhường được đặt trước bàn viết của tôi, luôn nhắc nhở tôi, dù cuộc đời có như thế nào, Bụt mãi ở lòng mình và yểm trợ cho mình trên hành trình tìm lại chính mình. Thương ai chớ bỏ đường tu đi về. Tôi cũng nghĩ rằng từ xưa đến nay, từ kiếp này sang kiếp khác, đã là nhà sư khoác áo nâu sòng, thì cuộc sống luôn phải trải qua năm tháng tĩnh mịch. Cuộc đời Giả Đảo sống chốn cửa thiền,
mà lòng còn mơ tưởng chốn quan trường phố thị. Đến khi sống phố thị thì lại nhớ nhung sự an tĩnh chốn cửa thiền. Gian nan đi qua biết bao biến cố, được mất, bại thành trong cuộc đời. Ngó lại tay trắng tay, rồi lại thành không, như một giấc mộng hoàn lương. Tôi nhớ và thương cái tâm chân tình của ông đối với đạo. Dù ở trong hoàn cảnh nào, làm quan chốn triều đình hay dân thường nghèo mạt, ông vẫn nhớ chùa xưa người cũ. Thân tuy gửi chốn quan trường, nhưng lòng lại luôn nương cửa Phật. Năm ông khoảng 55 tuổi, ông quyết trở về núi cũ chùa xưa để tìm người ẩn sĩ mà ông rất quý, rất thân. Nhưng khi đến nơi, ông đã không đủ cơ duyên để gặp. Bài thơ Tìm người ở ẩn không gặp của ông đã nói lên hoàn cảnh đó. Dưới cội thông hỏi chú Tiểu Đồng: thưa thầy hái thuốc nên không có nhà. Thầy đi quanh núi không xa, mây mù che khuất biết là nơi đâu. Bạn đang xem video trên kênh YouTube Sống Vui Mỗi Ngày. Cũng bởi bài thơ này nên tôi đã cất công một phen đi tìm giả đảo nơi trùng trùng con chữ. Đối với tôi, bài thơ là một bức tranh sống động. Có mây mù thanh khiết, có cội tùng giản đơn, có chú Tiểu phe phẩy cái quạt nấu nước pha trà, có một ông lão cư sĩ trong dáng hình khắc khổ, đôi mắt toát lên vẻ dung dị, hiền lành, điềm đạm. Cứ thế, một bên hỏi, một bên trả lời. Rốt cuộc cũng do sương dày đặc quá, nên chẳng biết tìm người ở ẩn nơi đâu. Tôi đã từng đọc qua tập thơ Từng ôm và mặt trời từng hạt của thầy Nhất Hạnh. Trong đó, thầy đã vẽ lại khung trời sinh động của bài thơ mà tôi nghĩ chỉ có tâm hồn nhà sư mới hiểu cốt cách của một người thi sĩ từng là sư. Nơi ấy có nhiều mây, và lần này quả thật chú Tiểu không biết thầy mình đang đứng ở đâu. Dù chú biết, thầy đã từ buổi sáng tinh sương đi vào núi sâu hái thuốc. Thầy đang hái thuốc hay là thầy đang hái những cụm mây trong các đọt thông già? Sao chú không mời khách vào trong am và đãi ông ta một chén trà nóng? Thưa ông, thầy tôi đi hái thuốc trong núi chắc cũng gần về. Mời ông vào am dùng trà và đợi thầy về. Sao chú lại để khách đứng mãi ngoài ngõ như thế? Sương nhiều lắm, áo của khách đã ướt, chú không thấy sao? Thưa ông, nếu ông có chuyện gấp, tôi sẽ xin vào núi tìm thầy. Mây tuy dày đặc, nhưng tôi có thể đưa tay làm ống loa để gọi. Thưa thầy, thầy đang ở đâu? Con đang đi tìm thầy, có người khách đang đợi. Xin sư chú đừng bận tâm, xin sư chú cứ cho tôi tự nhiên. Tôi muốn được ngồi đây, uống một chén trà và ngắm núi rừng sương phủ. Xin đừng làm rộn thầy, lúc nào người về cũng được, người không về thì cũng không sao. Hai cây tùng cao là dấu hiệu, là nẻo đưa lên thảo am. Đây có phải là núi Cửu Lũng? Tôi tìm lên am sáng nay không phải để gặp thầy. Tôi tìm lên đây để tự tìm tôi. Đứa con cứng đầu là tôi, đi lang thang không biết bao nhiêu triệu kiếp luân hồi, nên muốn trở về với cha, với mẹ. Tôi vẫn còn một trái tim biết thổn thức, đầy những tuổi giận kiếp nào. Hai mắt của chú sáng nay đã làm cho trái tim tôi dường như ngừng lại. Dáng điệu tôi ngập ngừng, nhưng cái nhìn của chú với chất liệu dịu ngọt và can trường đã truyền cho tôi biết bao nhiêu là ánh sáng. Người ấy lạy xuống, đầu sát đất, trán dính vào nền đá nơi Phật đường mát lành. Con đã về đây, con không còn đi phiêu lãng, con không còn muốn mình tự buộc mình vào thế giới của tranh chấp và hận thù. Ngày hôm nay là ngày tái sinh, là ngày tái tạo. Con về đây, chứng minh con ngàn hoa muôn lá. Ơn tái sinh xin trần tạ, ơn tái sinh nhờ lượng đức từ bi. Nơi đây có nhiều mây, nhưng chính nơi đây tôi sẽ thấy rõ được mặt người. Nơi đây có nhiều mây, nhưng chính nơi đây tôi sẽ thấy rõ được mặt tôi. Am dựng bên sườn núi, phía sau bao nhiêu ngõ ngách, bao nhiêu lối mòn. Trên kia đỉnh núi lấp trong mây, đỉnh núi ngự trị không biết tự bao giờ. Đỉnh núi chăm sóc, đỉnh núi che chở. Mỗi buổi chiều, mây về quấn quanh đỉnh núi, mây về quấn quanh chân núi. Am ngủ trong lòng mây, và am là am mây. Tôi khựng lại nghĩ, bài thơ trải qua không biết bao thăng trầm lịch sử, biết bao đời, bao người có mặt nơi trần gian này, để rồi lại lặng lẽ rời xa trần gian này. Sở dĩ hôm nay tôi ngồi đây nói về giả đảo,
bởi tôi luôn dành nhiều cảm tình với ông. Đã nhiều năm rồi, tôi có ước muốn viết một tập sách về ông, nhưng duyên lại chưa đủ. Tôi thấy ông là người Trung Hoa mà lại rất có duyên với người Việt chúng ta. Có lần, Pháp sư người Việt hiệu là Duy Giám được vua nhà Đường mời qua giảng kinh thuyết pháp trong cung. Khi Pháp sư giảng kinh xong sắp về nước, vua Đường đã nhờ ông làm thơ tiễn. Qua đó, tôi nghĩ nếu một ngày chúng ta chẳng tìm thấy nhau, cũng xin nhớ rằng chúng ta đã từng gặp nhau trên vạn nẻo đường đi qua, trên cỏ nội đồng hoang, trên ngàn trăng sao, trên lời kinh tiếng kệ sớm trưa nơi điện Phật, chắp tay quỳ gối, lòng ngang ngát mùi hương tịnh thiền. Đời người ví như cuốn sách thiền, mỗi người là một trang kinh, một vị Bụt. Và Bụt cũng là một con người, nhưng là một con người hoàn thiện, có nhiều tuệ giác, nhiều từ bi. Với Bụt, ai cũng là người tốt, ai cũng có khả năng vượt ra bát nháo điên đảo mộng tưởng, vượt ra những hệ lụy vướng mắc của cuộc đời để đến bờ an vui, giải thoát. Chính tôi cũng vậy, đã đến lúc buông xuống bao huyễn cảnh ở đời để làm một người thanh tịnh, để hàng ngày được tưới mát, nuôi dưỡng ở chốn cửa không. Ngồi thiền, tụng kinh, uống một tách trà, tay lần tràn hạt, bước chân chánh niệm, thở giữa hư không, nằm vóc sát đất lạy Bụt, lòng không lo lắng quá khứ, không tưởng tới tương lai. Hạnh phúc với hiện tại chính là ý nghĩa của cuộc đời. Biết bao người đã nếm trải khổ đau này chồng chất khổ đau khác trong cảnh danh lợi phù du. Tôi đã nhiều lần trầm ngâm, ngoảnh nhìn cuộc đời, nhìn mà không nói, nhìn chỉ để nhìn mà suy tư về thân phận. Có nhiều người nhìn bên ngoài trông có vẻ giàu sang, tốt đẹp, vui tươi. Thực ra bên trong là cả mảnh vườn hoang vu, khổ đau, hiu quạnh. Mấy hôm nay trên cổ đạo, khí trời mang về những mù sương, làm tôi ưa ngồi yên tĩnh tọa nghe kinh, đắm mình nơi cõi Bụt, khơi nhẹ vực ký ức. Bao xa xăm huyễn hoặc, bao huyên náo bụi đời cũng trở thành thanh tịnh. Đời người sống đến đâu cũng có lúc phải quay về với chính mình, với Bụt, với cái đơn sơ thuần phát. Thiếu niên điên đảo, đáo lão tu hành. Tuổi trẻ thường thích bay nhảy, đến khi có tuổi cũng phải trở về bồi đắp đời sống tâm linh cho mình. Năm nay tôi đã sắp tròn 30 tuổi, cái tuổi Khổng Tử nói tam thập nhi lập. Vâng, 30 tuổi thì phải tự lập cho hướng đi tìm lại chính mình. Trong mỗi người có một căn nhà tâm linh. Nếu chúng ta biết chế tác hỷ lạc, nuôi dưỡng căn nhà tâm linh thực sự, thì chúng ta không còn lo sợ trước bao biến động của cuộc đời. Đã có đường đi rồi, còn không còn lo sợ. Cũng như Bụt dạy, trong tất cả sự bố thí thì vô úy thí là cao hơn cả. Nghĩa là bố thí sự không sợ hãi là tuyệt vời nhất. Suốt cuộc lữ, dù đời có như thế nào, tôi vẫn là người thích sống một mình, một cõi, giữa đêm khuya lặng tĩnh. Mượn chén trà làm tri âm, kinh sách làm tri kỷ, tượng Bụt là bạn thâm giao. Đã đến lúc tôi phải tự tập sống cho chính mình. Sở dĩ ta cô đơn là vì ta chưa biết tập sống cho chính mình. Ta còn lo sợ, còn vướng mắc, còn ham muốn quá nhiều. Cô đơn bám víu bóng mình, luân lưu dưới chân trời ảo vọng, xa xăm, vô định. Khi cô đơn, hãy thả mình nghe một bản nhạc, khẩy một khúc đàn, vẽ một bức tranh, cầm cọ viết vài chữ, đọc một đoạn tâm kinh. Ta sẽ tìm lại được cõi lòng mình. Người biết sống cho chính mình là người không cảm thấy lo sợ, không cảm thấy cô đơn và không còn cảm thấy vướng mắc. Bụt dạy, đừng tìm về quá khứ, đừng tưởng tới tương lai. Quá khứ đã không còn, tương lai thì chưa tới. Quán chiếu sự sống trong giờ phút hiện tại. Kẻ thức giả an trú, vững chãi và thảnh thơi. Phải tinh tiến hôm nay, kẻo ngày mai không kịp. Cái chết đến bất ngờ, không thể nào mặc cả. Người nào biết an trú, đêm ngày trong chánh niệm, thì Mâu Ni gọi là người biết sống một mình. Chiều, trên cổ đạo khói mờ lam phủ, nắng nhẹ tà qua kẽ lá.
Tôi ra vườn sau, nằm đu đưa chiếc võng, lắng nghe điệu hát câu hò miền cô thôn chiều muộn với hàng cau, bến nước, con đò, mái rạ, hương thời gian thấp thoáng lời kinh. Tôi nhìn xuống ao, nước trong, sen xanh, một mình góp lá rơi, xếp ký ức vào lòng bàn tay cất lại, để có dịp ngồi đọc ẩm, trầm tư, lặng lẽ mà chiêm nghiệm. Ký ức không lời sẽ thu giữ hết những dấu chân từng đi ngang qua. Im lắng, tuyệt mục. Nghĩ tôi sẽ đi một mình, chính tôi, trên cổ đạo này. Bạn đang xem video trên kênh YouTube Sống Vui Mỗi Ngày.